Okay. Before I start though, I'm going to give you a 5-minute very short story about myself. Vâng, trước khi chúng ta bắt đầu, chừng 5 phút thôi, tôi muốn giới thiệu nhanh về tôi ạ. Most of you probably have heard it on Zoom calls, but I'll make it short. Vâng, một số anh chị có thể theo dõi những cái buổi Zoom của tôi tiếng Anh á, thì tôi cũng muốn giới thiệu ngắn lại ạ. Okay. Well, I am originally I'm from Greece. I come from a beautiful Greek island. Tôi gốc của tôi là người ở Hy Lạp, một những cái đảo rất là đẹp. Gốc của tôi ở đó. But many years ago, I moved to Australia with my family because I wanted to study. Và tôi chuyển tới gia đình tôi nhiều năm trước tới Úc, bởi vì tôi muốn là vừa sống vừa học tập ở đó. And my childhood dream was to become a civil engineer because there was engineers in the family. Vâng, bởi vì cái ước mơ thời bé của tôi là muốn trở thành kỹ sư xây dựng, civil engineer. Cái ước mơ của tôi là kỹ sư. So we moved to Australia. I couldn't speak a word of English. Lúc đó mà tôi đến đó, tôi cũng không biết rằng tiếng Anh, tôi không nói được tiếng Anh. It was challenging, but I had a big dream. Tôi rất nhiều thử thách nhưng mà tôi có cái ước mơ rất lớn. I had a big dream, so no matter what difficulty, I had to move through it. Và cái ước mơ của tôi là dù có bao nhiêu khó khăn chăng nữa thì tôi vẫn phải tìm một cách để đi tiếp. Because I was the reason that my family left home and went to Australia to give me a better life. Đó là lý do mà cả gia đình tôi phải rời cả Hy Lạp để mà cho tôi có được cái giáo dục tốt hơn, cuộc sống tốt hơn ở Úc. So I achieved that dream. Và tôi đạt được cái ước mơ đó. But after working in that field for over 30 years, và sau một khoảng thời gian dài làm trong lĩnh vực mà về kỹ sư xây dựng đó chị, hơn 30 năm á. The dream started expiring. Và cái ước mơ đó từ từ nó lụi tàn, là một cái gì đó nó không như trước nữa. Because I reached a point where I had achieved whatever I wanted to achieve and it wasn't fulfilling me anymore. Và đến một cái thời điểm mà những cái ước mơ, những cái gì mà tôi muốn trong cái ngành này á, nó đạt hết rồi, nó đầy đủ hết rồi, và tôi không biết tôi phải làm cái gì nữa. Nó hết các cái mục tiêu để phấn đấu nữa. So I started looking at other ways of finding my way forward because I really wanted to change what I was doing and I wanted to really become my own boss. Và đến lúc đó tôi phải tìm một cái gì đó, tôi không muốn coi như tìm một cái công việc, một cái gì đó mà để đạt được cái ước mơ hay là một cái thay đổi cái công việc. Cứ sáng tối như thế nó thành nó nhàm chán anh chị. It was a great job. I had a great job, fantastic job, but I had a boss and that I didn't like too much at the end. Công việc thì tôi tốt lắm. Nói chung công việc hiện tại lúc đó của tôi rất tốt, nhưng mà tôi không thích ông chủ của tôi. Ông rất là khó chịu. So cut a long story short, I found myself into network marketing. I loved the concept, so I became very passionate about network marketing. Và nói ngắn lại là khi mà tôi tìm hiểu được cái cơ hội của network marketing á, kinh doanh theo mạng á, tôi thích cái ngành này và tôi yêu quý nó lắm. And in 2015, I was introduced into the crypto space. 2015 tôi được giới thiệu trong cái ngành kỹ thuật số, đồng tiền kỹ thuật số. And again, I immediately became very interested in the concept and again became very passionate about working those two together, network marketing and crypto or blockchain. Là cái sự coi như là hưng phấn hay những cái gì nó chưa quay lại, cái niềm đam mê nó quay trở lại bởi vì làm trong cái lĩnh vực mà kinh doanh theo mạng mà nó kết hợp giữa kỹ thuật số và phát triển bằng cộng đồng. So I looked around and I worked with a number of projects combining those two, but it was challenging because of I think some of the reasons that were already spoken earlier about not having really a real product that people can see, feel, touch, and feel confident with. Và thực ra trong cái kinh doanh đa mạng có những cái sản phẩm trong kỹ thuật số á, tôi bắt đầu thấy cái nhược là gì ạ? Nó không có cái sản phẩm cụ thể, không có sản phẩm cụ thể mà có thể mà có cảm nhận hay như thế nào đó. But the thing is though that I kept looking and eventually I found the right project and this is the right project. Và tôi tìm mãi để tìm được một cái dự án mà nó phù hợp mà nó hay á, thì đây là cái dự án mà tôi đã tìm được. For many reasons.
Không chạy cái tay lớn cái chuyện này. Đó, rất nhiều lý do. So here we are now. So now I want to give you an overview of why this is the right project. Và cũng muốn đây bắt đầu giới thiệu là lý do tại sao cái dự án này. So first we start with the general disclaimer. Basically there's nothing guaranteed. Vâng, theo luật anh chị, chia sẻ thông tin là thông tin, không có gì là đảm bảo trong cái thành công của bất kỳ gì hết, thì chúng ta phải hiểu cái này. I'm not going to read the whole thing, but basically it's information, education, no guarantee, everything is based on performance and activity. Tính chất giáo dục, cung cấp thông tin để chúng ta tìm hiểu, chứ không phải là gì sản phẩm tài chính là đảm bảo cái cam kết gì chị. No financial advice given. Không có coi như là không phải là tư vấn về tài chính anh chị. Okay, so let's move on. So when we looked at the market, you would realize that there's 4 mega trending industries. Khi mình nhìn tổng thể tất cả những cái ngành công nghiệp á, thì có phải là cái 4 cái ngành này nè, 4 cái ngành công nghiệp này là nó gọi là mega trend, tức là cái xu thế hiện nay, xu thế lớn á. Now some of these industries amount in the billions, even trillions. Có những cái ngành cả hàng tỷ đô, trăm tỷ đô và thậm chí cả ngàn tỷ đô. Of course, we're talking about the smartphone accessories and hardware industry, the blockchain and crypto industry, the education and e-learning or online learning, and of course, direct sales and affiliate marketing. Các loại phone, phụ kiện về phone, về thị trường của chuỗi khối tiền điện tử, thị trường về giáo dục và thị trường bán hàng trực tiếp. So let's look into each one of those in more detail. Now, I don't think I need to convince anyone here about the huge potential of this industry. Vâng, chúng ta đi vô những ngành, đi nhanh những cái ngành mà đang là xu thế lớn. Đó, tôi không cần phải là thuyết phục anh chị là cái ngành này nó như thế nào, bởi vì những cái phone thiết bị liên quan gì viễn thông về cái phone đó, nó lớn, nó trở thành rất lớn trong cuộc sống này. So again, it amounts in the billions, 657 billion alone last year. Năm rồi 2022 mà dân số đến 657 tỷ nữa. And approximately 1.3 billion smartphones were sold last year. Và gần 1.3 tỷ cái phone, cái smartphone bán trong năm rồi. Now, if you also consider a statistic, I guess you can say that every 16, 18 months people change the phone or upgrade the phone. Và anh chị thấy cái thống kê đó, từ 16 đến 18 tháng là người ta đổi phone và người ta nâng cấp cái phone mới lên. You can appreciate indeed that this is a huge industry with a lot of growth potential even. Có nghĩa là trong cái ngành này đó là sản phẩm liên tục nâng cấp và người ta thay đổi, người ta mua hay là thay đổi phone. Một cái ngành mà tạo được doanh số rất lớn. Next, the blockchain and crypto industry in the trillions. Hàng ngàn tỷ đô của cái ngành mà điện tử, tiền điện tử hoặc là chuỗi khối chị nó liên quan. In fact, 1.1 trillion US dollars is the current market capitalization. Vốn hóa hiện nay trên 1.100 tỷ và hơn nữa chị. However, even after 14 years, because it's 14 years since this industry was born, you can say, only 400 million people have engaged with this industry. Nhưng 14 năm qua kể từ cái ngày ra đời của cái ngành này nè, ngành chuỗi khối này thì có khoảng 400 triệu người liên quan tới cái ngành này. Because it is perceived and it is a complex technology and easy for people to understand. Thực ra nó lý do 14 năm mà mới có 400 triệu người quen á là bởi vì cái công nghệ nó phức tạp quá. Nói nó phức tạp, người ta không có quen để mà ta hội nhập lại. My apologies, I meant not easy to understand. I guess that's what you translated, yes? Okay, so, however, if you look at projections, billions of people are going to come into this industry. Và cái dự đoán, nếu mà anh chị nhìn nè, cái dự đoán á, hàng tỷ người, cả 1 tỷ người sẽ liên quan với crypto trong thời gian tới. 13 năm qua, 14 năm qua là khoảng 400 triệu. Nhưng mà con số nó 1 tỷ rất là nhanh. We live on a planet that is populated by 8 billion people, so there's room for growth. Có nghĩa là mình sống trên cái hành tinh này 8 tỷ dân mà. Sẽ 1 tỷ người sẽ liên quan với cái số. And there are reasons for that. And you can see some of those reasons there, because it is the ultimate financial technology for the new digital economy.
Cái lý do là cuối cùng là về công nghệ liên quan với tài chính, đó là cái thay đổi của thế giới thôi. It is open source. It means it's for anyone and everyone. Ai cũng có thể mở ra cho tất cả mọi người đều tham gia được. And promote social inclusion. You will be hearing more about this term, social inclusion. Và có nghĩa là những cái cộng đồng xã hội tất cả, chúng ta sẽ nghe sâu hơn phần này. Because we can open the doors to a lot of people that traditionally, excuse me, have been kept out of the traditional financial or banking system. Và dĩ nhiên chúng ta sẽ mở rộng được tất cả những cái ngành liên quan từ ngân hàng cho tất cả nó liên quan về công nghệ. So next, okay, the education and online learning or e-learning, again, it's a market that is in the billions, even trillions. Cái ngành mà giáo dục anh chị hàng trăm tỷ đô, hàng trăm tỷ đô nó liên quan gì giáo dục. And education is critical Giáo dục rất là quan trọng in any industry. Trong tất cả các ngành. Whatever your game is, today, if you need to stay on top of your game, on top of your industry, you need to take education seriously. Kiến thức hay là kinh nghiệm là những cái gì chúng ta đạt được hôm nay đó. Nếu tiếp anh chị tiếp tục muốn là mình vẫn trên cái mặt bằng chung đó, là mình phải tự học, tự đào tạo tiếp thôi. We live in a very fast-paced, changing world. Mình đang sống trong xã hội mà nó phát triển rất nhanh, thay đổi rất nhanh. And today, more than ever before, you need to keep upgrading your knowledge. Thậm chí nhu cầu nó còn lớn hơn ngày xưa nữa. Từ cái xưa là mình phải nghiên cứu liên tục, tự làm mới mình, tự học, tự làm mới mình. So education, again, it is critical. People are hungry to learn. Mọi người, cái giáo dục quan trọng là mọi người sẵn sàng ham muốn để học. Again, I don't think I need to convince you. You can see it anywhere in the world, all around us. Jobs are disappearing, opportunities are less and less. Cái cơ hội về công việc á, đó, một mặt thì những cái ngành nó phát triển, hoặc những mặt cái ngành nghề để do công nghệ nó bốc dần lên chị. And people are looking for alternatives. Và con người sẽ tìm những cái nguồn thu nhập khác, những công việc khác để But thay thế. what does that mean? People are looking for solutions. People looking for solutions that works for them. Và mọi người sẽ tìm cái cơ hội, cái gì đó nó phù hợp cho người ta. Not for the governments, not for the big banks, not for the big corporations, solutions that work for the people. Can we try to move faster? Move faster. Yes. Ok, sẽ mình có đề nghị với ông đó là thực ra nếu mà ngồi mà chia sẻ chi tiết nhiều lắm anh chị. He they on the leader. Okay. Yeah, he's on the leader. Okay. They go on a lot of them. Okay. If you go faster, better. Okay. So we go Sẽ faster. Nha. Sẽ mình đề nghị ông sẽ nói nhanh hơn một tí. Dĩ nhiên kiến thức này sẽ mình nghĩ là nhắc lại thôi. Tại vì dân ở đây sẽ mình nghĩ là 70-80% là BD nên đấy tao thương nó đầy đủ rồi. Ha, cái gì nó khác biệt á, nó khác biệt để mình hiểu. Okay. Nên cái này cũng muốn đẩy nói ông là đi nhanh hơn. Okay. Faster. Okay, we'll put in the high gear now. Okay, well, I don't have to convince you about this industry either. Okay, let's move forward. Mua coi như bán trực tiếp trên internet mạng là một cái ngành rất phát triển. Okay, so let's look at the blockchain era now. Blockchain Okay, era là gì? what we want to do with the blockchain era is capture those four industries in one concept on one platform. Làm thế nào 4 ngành công nghệ nãy mình nói á, đưa vô một cái này, trong một cái ý tưởng để phát triển. Because we want to be the biggest direct sales community in the next few years. Mình muốn là cái cộng đồng phát triển bán hàng trực tiếp, bán hàng theo hệ thống á, lớn nhất thế giới trong những năm tới. That gives that solution that people need. Đưa ra những giải pháp mà mọi người cần. Okay, so what is the blockchain era? The blockchain era là gì? It's basically a concept, an idea that came together from experts in blockchain building and also community building. Làm thế nào vừa blockchain, xây dựng cái blockchain nè, rồi con người tất cả làm thế nào nè, đưa lại, đó là những cái ý tưởng ban đầu của cái này. And the idea is to take this concept to the people, give it to the people. Làm thế nào đưa tiện lợi nhất cho mình ứng dụng trong cuộc sống. So our vision and mission are simple. Our vision is to take this to 100 million people over the next 5 years. Tầm nhìn làm thế nào trong 5 năm tới 100 triệu người sẽ tham gia hệ thống của mình. It's as simple as that. Take this to 100 million people. That's our destination.
Đó, cái mục tiêu của mình trong 5 năm tới là 100 triệu người. How we get there is through our mission. That's our compass to our destination. Đó, làm thế nào đạt được cái tầm nhìn này thì nó phải có sứ mệnh. And it is through a reward system. Bằng cái hệ thống mà mình thưởng, mình tặng những cái phần thưởng xứng đáng, người ta sẽ tham gia. An incentive that we give people by placing this technology in the hands of people. Làm thế nào để mình đưa những công nghệ vô từng nhà, trên những lòng bàn tay của mọi người một cách đơn giản nhất với họ. So they can get a level of financial freedom that they need so they can move forward. Và khi mà người ta đạt được những mục tiêu về tài chính, người ta tiếp tục, người ta lại tiếp diễn, chia sẻ hoặc là người ta phát triển thêm ra. Towards a better future as everyone. So we want to transform lives, impact lives and reach lives. Basically the lives of millions of people. Ảnh hưởng cuộc sống trực tiếp hàng triệu người trên thế giới. Right now we're a community, actually at launch, we were a community of 500,000 people, 500,000 people. Cho mình nói thêm đúng 30 ngày. Nhưng cái ngày mà mình vừa đưa ra đó là 500.000 người trong hệ thống này chị. 19 tháng 9 đó. But the latest information that we're receiving is that we are almost a million now. Right now, 1 triệu thành viên, gần 1 triệu thành viên trong hệ thống của chúng ta rồi. Chỉ có 30 ngày thôi. And chúng ta trong ngày thứ 30. yes, we are growing very aggressively. Phát triển rất là nhanh, mở rộng rất là nhanh. And you're going to see a huge growth in this region. Anh chị sẽ thấy trong cái khu vực châu Á, Đông Nam Á của mình nó sẽ phát triển rất là nhanh. Okay. Well, TBE is based on the DAO concept. Cái TBE á, tức là kỷ nguyên của blockchain á, chuỗi khối á, cái tên của mình TBE đó là dựa lên cái DAO. DAO có nghĩa là tự trị phi tập trung á. Basically projects for the people, by the people. Dự án cho người, vì người dân mà cho người dân á, đúng nghĩa là. So there's no centralized control or nó không có ai coi như là tập trung để kiểm soát cái như này là phi tập trung. The people, the community, the token holders govern. Những cái token, những cái quyền biểu quyết là tất cả người dân, thành viên trong cộng đồng. So we offer rewards and the opportunity for digital business. Đó là chúng ta trả cái gì ạ? Những cái trong doanh nghiệp của mình á, đây là những cái phần thưởng. So we offer a range of technology products, a range of digital services, and of course, critical again. Chúng ta kinh doanh cái gì? Chúng ta kinh doanh gì? Những cái sản phẩm như thế này này, về công nghệ, hữu hình nắm trên tay như thế này nè. Rồi chúng ta kinh doanh những cái sản phẩm mà nó gọi là cái này này, nó là một trong cái phẩm như là trí tuệ nhân tạo đó, trí tuệ nhân tạo mà về trading, mua bán crypto, cái đồng tiền kỹ thuật số cũng như forex và các gói giáo dục sau này. So there's a number of products and services that are developing and will be incorporated into what we're doing now. Okay, so we launched exactly a month ago, right? 19th of September. Chúng ta là chính thức ra thị trường đúng 30 ngày, 19 tháng 9, và hôm nay là 19 tháng 10. However, what we all want you to understand is that this is not a startup project. Nhưng chúng ta không phải là startup, tức là một cái công ty vừa khởi nghiệp, chưa có gì hết, không phải vậy. Everything we are launching or we launched, it's been in development for the past 3-4 years. Và những cái gì chúng ta đang làm như thế này nè, nó đã chuẩn bị hoặc đã xuất hiện trước cách đây 3-4 năm rồi. And as you can see, we've been collecting our heritage or building our excellence. Và có nghĩa là chúng ta tiếp quản những cái gì mà hay trong quá khứ á, trong 3-4 năm qua đó, để tiếp tục đi những cái tốt nhất, nhặt lại những cái tốt nhất để tiếp tục phát triển cho giai đoạn này. And you can just see some online very respected publications, let's say, that already been talking about us for a number of years. Tất cả những cái tên này là trên cái online, những cái phương tiện truyền thông cũng tiếng tăm trên thế giới, nó nói rất nhiều về chúng ta. Anh chị có thể tham khảo, tìm hiểu trên những cái phương tiện truyền thông thế giới như thế này. Now, our major partner is LFI. Cái đối tác của chúng ta là LFI. Layered Financial Independence, because it comes in a number of layers, the technology and the opportunity. Giải thích thêm anh chị, cái tên của mình viết tắt của Layer Financial Independence, Layer LFI, cứ đọc theo vậy anh chị nha. LFI bởi vì nó có những cái lớp layer là những cái tầng, nó sẽ kết nối những cái dự án, những gì công nghệ hay nhất nó đặt trong cái này mà tự do về tài chính.
LFI, đó là cái tên đó. So LFI is a tech company. It's a high-tech company LFI là cái công ty về công nghệ that is dedicated to the creation of groundbreaking blockchain technology. là làm thế nào nó tập trung để tạo ra những cái thứ mà trong cái nền tảng của công nghệ, cái chuỗi khối mà coi như cơ bản nhất để phát triển. Groundbreaking, very important keyword. Groundbreaking á, cái nghĩa là một cái gì nó mơ màng, nó giống như là động thổ hay là một cái gì, cái trong xây dựng chúng ta nói động thổ vậy, nó là một cái mới. Because what we want to bring is an innovative solution. Đem tới cái gì? Sự sáng tạo trong chuỗi khối. A solution for mass adoption, because that's what's been missing in the industry. Vâng, nhắc lại cái chỗ này nè. Cái công ty mình muốn làm gì ạ? Đưa cái là giải pháp để mà mass adoption, có nghĩa là ai cũng có thể làm được hết. Tại vì hiện nay nó đang thiếu cái đó. Một bên thì công nghệ quá phức tạp, nói tới không ai biết, thì làm thế nào thay vì 400 triệu người ta biết gì cái này á, phải nhiều hơn, thì nó phải là có cái giải pháp nào đó để đưa công nghệ, đưa cái ngành này tới tay rất nhiều người trên thế giới. And on the right hand side you can see some of the features of our technology. Ở đây là những cái chức năng của công nghệ của chúng ta. For example, layer 2 blockchain. Layer 2, tức là cái lớp thứ hai trong cái chuỗi khối. What that means simply is that not only we can build our projects on our blockchain, other organizations, other projects can be built on ours. Tức là cái quan điểm là gì? Cái này không những chúng ta xây dựng dự án riêng chúng ta ra, đến đây á, thì tất cả dự án bên ngoài cái hệ sinh thái của chúng ta, người ta vẫn dùng cái công nghệ này để xây dựng dự án của họ được. And of course, what that will do is give additional financial incentive to our community. Và sẽ đưa thêm những cái quyền lợi cho thành viên của chúng ta. Single sign-on blockchain solution, ID solution. That's again innovative, and that's our technology. Công nghệ của chúng ta sẽ mình giải thích thêm. Let me explain more this way. SSO có nghĩa là anh chị khai KYC một lần thôi. Và tất cả những nền tảng sau này anh chị cứ log in log out không cần phải đổi. Hiện nay chúng ta rất nhớ nhiều khi mỗi cái nền tảng là phải tạo cái mật khẩu riêng. Lúc bỏ đâu quên luôn, mất luôn, không biết vô đâu. Nhưng ở đây họ muốn làm là gì à? Cái này chỉ đăng ký một lần thôi chị, cũng cái mật khẩu đó, cũng email đó anh chị vô. Sau này hiện nay có 2-3 cái nền tảng, sau này 16, 30, cả trăm cái nền tảng, anh chị nhắn vô được một cái rất giản đơn. No more 10, 20, hundreds of passwords. One login and you navigate through all the platforms. Một mật khẩu thôi, vô bên trong chị có thể đi khắp nơi các dự án trong cái nền tảng của chúng ta. Again, a unique business and social inclusion model. Và cái mô hình mà kết nối nhau một cách rất tuyệt vời cái chỗ này nữa. Hardware and proprietary products. Propriety, we own the technology. Cái này quan trọng anh chị. Phần cứng và những cái sản phẩm chúng ta sở hữu bản quyền. Chúng ta đi đâu đó chúng ta phải tổ chức và sở hữu cái đó, chứ không phụ thuộc vào bên thứ ba cung cấp. And we bring into the market a unique hybrid minting protocol. Và có những cái máy đúc ra cái token, nó đúc ra token để đưa vô trong cái hệ thống này, which we will talk about shortly. Now, Luis Goes is our CEO, the LFI CEO. Luis là CEO của tập đoàn. He's quite an inspirational young man. Một người mà truyền cảm hứng, trẻ tuổi. He's already been featured in very respected publications, International Business Magazine, Forbes. Rất nhiều cái báo chí của quốc tế nổi tiếng đăng hình ảnh, tên tuổi và những cái bài phát biểu của ông rất nhiều. There's more than 180 people in his team. Hơn 180 người trong cái đội ngũ phát triển. This is the LFI project alone. There's 3 offices in Dubai. 3 trong phòng ở Dubai. A 20 product ecosystem with more under development and coming, more than 5, well, already we said almost 1 million community now. Hơn 1 triệu thành viên hiện nay là chị. And again, you can see some of the publications that also talk about ourselves and our CEO. Nhiều thông tin lắm nói về công ty chúng ta, sản phẩm chúng ta, nói về CEO, tổng giám đốc Luis. So Luis brings a lot of experience and knowledge into the project. Nhiều kinh nghiệm, nhiều cái kinh nghiệm đưa trong trường phái này, trong cái công ty của chúng ta. Okay, so what is this evolution or revolution, whatever you want to, Tại sao sự tiến hóa? whatever you want to call it?
Oops. Well, basically, we are doing away with the old technology and bringing new technology into people's lives. Anh chị nhìn hai cái hình này nè, cái hình này quen thuộc lắm anh chị. Cái này là công nghệ cũ ngày xưa. Anh chị nghe nó trâu đào hay là trâu cài hay là mua những cái máy cấu hình to, đào ra những cái bitcoin á, dây nhợ đầy rồi mua cấu hình to rồi. Thậm chí á, thì công nghệ hồi xưa nó là như thế này chị. Rất nhiều cái này. Thậm chí hiện nay cũng chẳng có những cái cấu hình họ đang làm như thế này. That's yesterday's technology. This is today's technology. It was expensive, complex, energy hungry, not very environmentally friendly, not for everyone, difficult, therefore the barrier and people not engaging with it. Cái cách mà mua thiết bị máy như thế này nè, tốn điện năng là một nè, điện càng rồi, coi như là xả ra cái không khí ô nhiễm môi trường, tại vì nó xung quanh đó, thậm chí là cấu hình to không phải ai cũng có tiền và hiểu được cái công nghệ để tham gia. Cái cách đào như hiện tại thì chúng tôi gọi là cái đó là công nghệ cũ. Personally, I find it noisy and ugly. Thậm chí ồn ào rồi thậm chí xấu xí, nhà xưởng các kiểu. Đó là cái cách mà khai thác cũ ngày xưa gọi là đào ạ. So we're moving from there to there. Và chúng ta chuyển dần qua cái này. Gọi là minting, đúc. Simple and accessible. Đơn giản, giản đơn. Green, environmentally friendly, not so energy hungry. Nó tiết kiệm được điện, chị thực ra nó không cần phải điện năng nhiều. Again, the word socially inclusive, plug and play, easy to use, hardware and software. Làm thế nào mà dễ dàng cứ cắm vô mà xài thôi, plug and play đấy. And again, designed for mass adoption because that's what we want to do. Và chúng ta muốn làm gì ạ? Thiết kế làm thế nào mà giản đơn nhất cho đa số người dân bình thường nhất, người ta chẳng có thể sử dụng được. Okay. So how does it work exactly? So this is our hybrid minting protocol, CloudX. Vâng, thì cách làm như thế nào ạ? It's simple. I'm going to try and make it as simple as possible. Basically, you buy a machine, you stake some tokens to it, which is the collateral, and then it starts working. Thật ra nó giản đơn lắm chị. Thứ nhất, mua những cái thiết bị, những cái giấy phép chúng ta có. Rồi chúng ta là gì ạ? Let me explain this one too. Okay, những cái token chúng ta mua lên sàn, đưa vào, phân phối đúc ra những cái token thường. So quickly, step one, you buy a virtual machine. It's basically a license that you rent remote hardware. You add the collateral, our minting token, and then it starts to mint. So that's the engine, that's the fuel that you put to the engine, and it starts working, producing, and then the distribution is split 60-40. Okay. Sao mình nhắc lại cái chỗ này anh chị lưu ý nè, tham gia như thế nào? Thứ nhất á, là mình mua những cái thiết bị hoặc là những cái máy ảo giống như giấy phép vậy đó, là bước đầu tiên. Cái thứ hai, chúng ta mua những cái token này nè, cái token nó tên là CL5, nó đã có trên những cái sàn, trên cái sàn này rồi. Giống như là chúng ta có chiếc xe, chúng ta mua xăng, ta đổ vô để nó chạy, và chúng ta được thưởng bằng cái token này. Và có một cái tỷ lệ thưởng chúng ta gọi là đúc ra cái token đó. Okay. Yeah. Now this is a minting coefficient difficulty chart. Đó là cái biểu đồ, một trong những cái tiêu chí để mà nó tính ra cái điều phối, phân bổ cái token nó ra như thế nào. Giống như nó nôm na là cái độ khó đó. It simply means this. Over time, difficulty increases, minting difficulty increases, and the rate of production decreases. Tức là theo thời gian để mà minting đúc ra cái token đó, cái độ khó nó tăng lên. Có nghĩa là vô càng sau càng trễ thì cái quyền lợi nó thấp hơn. For example, minting coefficient 7, the life of the license is at 1073 days. Có nghĩa là gì ạ? Đấy, cái độ mà khó mà 7 lần như thế này nè. Cái dòng đời là của cái license, cái giấy phép của mình đó còn 1073 ngày. Every 2 weeks there's a new cycle and it decreases by 7 days. Mỗi 2 tuần thì nó giảm dần hay là độ khó nó thay đổi, quyền lợi nó giảm đi. This is healthy for a crypto project, and the classic example is Bitcoin. Okay, we all remember at the beginning you could mine Bitcoin very easily. Today it's impossible, right? Nó phải có những công thức, nó phải có những cái logic đằng sau đó thì nó giúp cho cái đồng token nó giống như Bitcoin vậy đó, nó mới phát triển được,
nó thêm một cái chiều hướng tốt. So it's based on the same concept. Okay, now here are the licenses. Here's how you start. From left to right, you can see you can start with 110 euro up to 11,000 and then it goes even up to 1.1 million. Hai cái bảng này á, là nó nói về giấy phép chúng ta tham gia từ 110 euro cho tới nhiều gói lớn, thậm chí lên nó cao hơn nhiều, lên tới cả triệu euro để mua giấy phép. Now this is how it works. Let's just look at the first one, the 110 euro. That's the price of the license, 110 euro. Ví dụ như là cái giấy phép đầu tiên, gói nhỏ nhất là 110 euro để lấy giấy phép này. It comes with one NFT license. Có một cái NFT, nó gọi là cái license NFT đó, là xác thực cái quyền sở hữu đó. Quickly, we use the NFT concept because they're unique for proof of ownership of the license. Cái NFT này đó, cái nghĩa của nó khác bên ngoài thì tức là ở trong cái gói như thế này nè, chúng ta có một gọi là một NFT. NFT trong đây nó có nghĩa là một cái bằng chứng để chúng ta sở hữu ownership trong một cái bản chung như thế, tổng số lượng như thế. Nha, NFT có nghĩa là sở hữu cái quyền sở hữu của mình trong đó. So you're the unique owner of that license for the life of the license. Đó là nó cái nghĩa đó như thế. Okay, so we don't buy or sell NFTs, not yet anyway. And then you can see load capacity 220. Khi mua 110 như thế, 110 euro á, cái quyền sở hữu xác nhận trong cái này nè, không phải là để mua để bán chị. NFT là xác định quyền sở hữu thôi. Thì mình được quyền mua bên ngoài 2 lần 220 euro NFT CL5 cái token đó để chúng ta muốn đưa vào để mà đúc ra cái token. And you will notice that it's twice the price of the license. Có nghĩa là sẽ mình nói thêm cái chỗ này. Cái license là giá như thế này, 110, 330 euro, 550, 1.001 trở lên á, thì chúng ta có quyền mua gấp đôi cái giá trị, cái giá của cái token, cái giá của giấy phép á, bằng cái token CL5 để chúng ta divorce sử dụng tiết kiệm. That's the maximum là 2 lần that you can load. And everything else works the same, but you will notice as you go up the table, you get more benefits. Gói càng to thì nhiều quyền lợi hơn. Có những cái gói như 11.000 này nè, nó có được cái phone trong này, có cái máy đúc ra cái token trong này. Và gói to thì nó có nhiều cái quyền lợi trong này hơn. So you can see, for example, that you can get the minters, the phone, depending on the license. So that's all there is to it. Keep going. Okay, now we have the option also to boost the production by connecting physical hardware to what we've already seen. Đó, cái phần thứ hai là gì? Chúng mình có cái option, có cái quyền lựa chọn thứ hai. Nếu mình muốn là mình có thể mua những cái thiết bị phần cứng này để mình hút nó vô, mình cắm nó vô thì nó sẽ giúp cho mình tăng cái sản lượng thêm. Đây nè, mua coi như là những cái hardware, những cái phần cứng á thì nó tăng sản lượng thêm mỗi ngày thêm 10% trong cái dòng đời giấy phép của chúng ta. So you can increase the production by 10% and then you get the 60-40 split. Và tỷ lệ phân bổ là 60-40, một tí nữa mình sẽ nói sau cái đó chị. And here's the minting license table. Đó, thì đây là cái mà giấy phép của những cái thiết bị như thế này. Cái thiết bị này đã có đâu, mà có ở Dubai rồi anh chị. You can see again, we go from left to right all the way up to the phone, which is everyone's favorite. Giá từ 220 euro cho tới 4.400 euro của những cái thiết bị như thế này, cũng như cái giá phone là 770 euro. Nó là một cái thiết bị để mua vô để sử dụng. So similarly, that's the price, that's the maximum collateral you can get to it, and it comes with 2 NFT licenses. Tức là nguyên tắc nó giống như giấy phép kia chị, là gì ạ? Cái giá của cái thiết bị bao nhiêu? Chúng ta đi kèm với những cái quyền sở hữu của nó bao nhiêu NFT. Và chúng ta mua gấp đôi cái giá trị cái thiết bị này bằng cái token để chúng ta ký quỹ vô nếu chúng ta muốn. Now you will notice here in this table it says boost 5 NFT. Có nghĩa là khi tùy theo cái thiết bị mắc rẻ như thế nào, chúng ta được quyền là tăng 10%. Chị nhớ á, thì nó cũng có giới hạn bao nhiêu thôi, chứ không phải là mua thiết bị nhỏ là bao nhiêu mình nạp vô nó được tăng 10%, không phải vậy. Nó có cái quota, cái mức của mỗi cái thiết bị như thế nào. Okay, so from 2 you can boost to 5. So you can connect licenses of an additional 3 NFTs.
Đấy thì cái này mỗi cái thiết bị nó có cái tối đa. Khi mà mình nói là tăng 10% á, mỗi ngày bao nhiêu á, thì coi như là ví dụ như đây nè, 5 NFT có nghĩa chúng ta có thể bỏ 500 đô tương đương token vô, thì 500 đó được tăng thêm 10%, chứ không phải là mình bỏ 1.000 mà tất cả đều 1.000 đô tương đương CF5 mà mình tăng 10%, không phải. Phải maximum tối đa của mỗi cái nó có bao nhiêu rồi. For example, to understand quickly, there's 2 and 5. If we go back, no, don't need to be detailed. I explain that. you explain that you can boost to 3. Okay, I should learn Vietnamese. Eh? Thank you. I just simplify. Okay, so that's basically. Can I save this one for Diego? Yes, absolutely. I was going to ask him. I was going to ask him to come up here and do it. Okay, thank you. Thank you. Next, what I'd like to do is, you want to introduce him? You go. I translate for you. Okay. I want to introduce Diego, Mr. Diego Endrizzi. Diego is the Global Master Distributor or Head of Sales. Now, Diego is an experienced network marketer. Despite his young age, he's very experienced in the industry. Tôi muốn giới thiệu trên đây cái người mà đứng đầu cái gọi là Global Master Distributor, tức là nếu mà trong hệ thống nó gọi là mã số 0001 cái gì, hoặc là gọi là đứng đầu của Head of the Sale, tức là bán hàng. Ông rất nhiều kinh nghiệm mà đã từng truyền cái cảm hứng cho rất nhiều bạn trẻ trong cái ngành này. He's got a very good and hard work ethic. I've seen it with my own eyes many times. Dạ, ông có cái tinh thần làm việc, nhưng mà cũng như những cái nguyên tắc, những cái đạo đức công việc rất là tuyệt vời trong cái ngành này. He's worked with a number of projects and he's always been successful. Dự án nào ông qua cũng đều thành công hết. He's always built big teams. Và xây dựng một đội ngũ cực kỳ lớn. He has learned and been trained from the best. Và thường học gọi là đào tạo những người tuyệt vời nhất trong ngành. But he has applied everything that he's learned, the knowledge. Ông vừa học những người giỏi nhất mà áp dụng những cái học đó, những cái bài học, những kinh nghiệm trong cái hệ thống của ông. And now he's in a position where he's earning a lot more than the people that taught him. Và thậm chí bây giờ ông trong cái vị trí mà ông kiếm tiền nhiều hơn những bậc thầy dạy ông trước đây. And it is my greatest pleasure also to be able to work with him and call him my sponsor. Và tôi rất là hạnh phúc bởi vì có cơ hội tôi làm việc với anh, và anh là người bảo trợ tôi. So with that said, I'd like you to welcome Mr. Diego Endrizzi. Ông đã đi on the way từ Ý, từ Dubai, để qua đây giao lưu. I didn't shake my finger.